Welcome to Shanghai. Don't know how I can explain. 하루 종일 네 생각에 간절해 낯설어. 나 왜谢谢啊。 Cái góc này xinh phết này. Em xinh phết. Mình phải để vali lên đây, không nó chặt lắm. City view. Cái này đường cầu chặn hết rồi. Wow. Maybe you don't wanna know what you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. Cause I don't wanna waste my time. Same way, then don't pretend that everything's okay. Don't string me along the way you do. Vâng, xin chào các bạn. Mình tối nay mình chỉ bảo vợ mình cho mình ăn cơm trắng cơm trắng các thứ thôi, mà mấy cái này nó chỉ là rau củ quả các thứ ở bên cạnh á. Mình bổ sung thêm một tí đường Để đủ sức chụp ảnh của mình. Ô, góc này là đây là cua lông. Có mì cua lông và cơm cua lông. Ăn thử đi xem nào. Ngon hả? Ngon hả? Đói quá, ngon lắm. Ăn thử đi. Ok. Vị nó rất là vừa nhưng nó không mặn, nó không ấy. Có một tí đó khác với cua với một tí nhỉ? Không biết. Chịu. Em không biết điện đại như nào nhưng mà tức là khá là thơm. Thơm. Nghe nói á, là mua cua á, mình là mua của con cua lâu này. Ăn nó sẽ ngon hơn. Thế lúc này ăn sẽ ngon hơn. Bây giờ đã thấy ngon rồi nhỉ? Đây ngon mà. Ok. Đấy, bây giờ chúng mình sẽ đi ăn sáng. Và Mình sẽ đi xe cà máy. phê ở Mình sẽ lấy xe máy. Hải. Ok. Sau đó chúng mình sẽ đi loanh quanh ăn sáng cà phê. À đây có một tiệm coffee này không? Shanghai Pharmacy này. Pharma rất là tiệm thuốc luôn. Đây, kiểu bus nhưng mà to á. Xem mọi gì khác Việt Nam. Xiên qué nè. Thịt
nướng à? Nắm tê chín này, Thịt nướng các thứ này. thịt nướng Khoai lang 10 này, tê. khoai lang nướng này. Bánh này. Nhìn hay phết, nhiều thứ hay ho lắm. Wait. Đây là xiên lẩu này. Lẩu đấy kiểu hay ăn mì tôm, nấu mì tôm Đây xong này, rồi. nó sẽ là một quan. Nhiều phết. Một qué này là từ 2 tệ, 4 tệ, 3 tệ rưỡi. Ê, thử uống xem. Không có một chữ tiếng Anh nào đâu. luôn. Thôi mua thử đi. Đang vừa xem vừa dịch bút khô. Vừa dịch để xem đấy cái gì. Ồ, Thanh đi tìm sữa chua uống à? sẽ biết hết. Yogurt đây rồi. Yogurt này này, sữa chua bơ nhá. Thử sữa chua bơ đi. Đấy, xem sữa chua bơ nó sẽ như thế nào. Ok. Đấy Sữa là... chua bơ. Đây chính là bữa ăn 34 tệ, 35 tệ của vợ chồng mình. Có 2 cái xiên, thịt gà, thịt bò, cái bánh gì đấy, một mì và một nước. Nói chung là vật giá ở Trung Quốc mình thấy cũng không quá là cao đúng không? Chung cũng... Nó giống Việt Nam ấy nhỉ? Cũng bình bình thôi. 100.000 tất cả những thứ này. Xiên bò này, sang ăn để xiên bò này. Cũng ngon. Bán nữa. Ngon thế. Mềm. Kiểu họ bấm ra rồi ấy. Giờ khi Bò ấy hả? bò tiêu. Ăn nữa. Thử đi bạn. Ăn thử xem ngon không? Có đậm vị matcha không? Đó, ui rất đậm luôn. Rất đậm trà. Thơm. Rất thơm. Ngon. Cái khu này là một khu rất là nhá, rất lớn. Đến đây hình như nhà dẫn ra này kia đúng không? Một góc view nhà chung cư ở Thượng Hải đúng không? Chung cư kiểu chắc là chung cư cũ. Mình đang đi đường lớn đúng không? Mình sẽ có một cái ngõ. Ngõ này họ cũng để xe, nhà dân xe đạp xe máy thế này. Điện này là nhà dân này. Đang phơi quần áo thứ thấy không? Đây này. Cũng thế thôi. Vào sâu trong ngõ xem có cái gì. Thượng Hải á, không chỉ có những cái này các bạn Tòa thấy nhà không? hoa lệ. Đấy, quần áo treo mà Bên cạnh đó là mọi người vẫn sống cuộc sống rất là bình thường. Đúng. Hơi tối gì. Ngõ này hơi tối. Đi ra lại phố này. Nhưng mà dây điện nhiều nhỉ? Dây điện vẫn nhiều ơi là nhiều mà. Đi nổi. Thấy không? Hai khủng long, một bạo chúa với đây là khủng long gì đây? Hai con khủng long, một con khủng long thời tiền sử và một con khủng long mặc áo hồng. Welcome to Shanghai. 비가 내리면 자연스레 너를 떠올려 따스해지니까 Don't know how I can explain 하루 종일 네 생각이 간절해 낯설어 나 왜 이런 걸까 You're the cure to all my pain 날 좀 Ngon đúng không? Món gì ngon đấy?
Cái này ngon nha. Tôm. Ngon đúng không? Tôm, Cảm tôm. giác tôm rất là tươi nhỉ. Ngon không? Tự nhiên vô đài một quán mà cũng ngon ghê. Còn đây là một cái miếng này được không? Miếng này ăn được không? Được rồi nhỉ. Nó mới bỏ Nhạt ra nhạt. vậy. Ok. Đi trên đường mình gặp một đám đông. Mọi người đang quay canh một cái chị nào đó, có vẻ là người nổi tiếng. Ở đây là cái nhà hát đấy không ạ? Xong rồi mọi người diễn, kiểu mọi người diễn xong á, diễn xong rồi đã thì phán đứng đời qua đây này. Ok, đi. Quán này có vẻ hot, thế nãy giờ thì rất nhiều người mua này. Wow, cái lẩu. Thơm ghê chồng, rượu vải rất thơm nhá. Rượu vải nha. Chị này cũng lấy rượu vải đấy. Chia chia. Đây chính là khu Tân Thiên Địa. Đã gặp các anh chị đã giúp đỡ chúng tôi để tìm được tiệm bánh. Mọi người sẽ đến đây mấy hôm rồi. Bây giờ hôm nay là mọi người chỉ ở đây, không có đi đâu nữa không? Hôm nay ở đây rồi đi chùa Phật Ngọc, Bến Hải, xong rồi ngày hôm sau đi phố Nam Cung Lộ, đi Lục Gia Chủy. Wow. Bọn em mới ở đây hôm nay ngày thứ 2 nhỉ? Thứ 3. Và hai vợ chồng em đi loanh quanh. Ngon là cái bò ấy. Hoa xong mềm, nhưng cái thịt này quá mềm và ngon. Cắt bằng dao nhựa mà nó còn cắt ra được như thế này. This morning has a clearer light as any to see the horizon and the fire. Excuses were 2 for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face, all that ever was is a race today and not tomorrow.
Đó, búa. Thứ mà cái cây trồng lâu năm nó thu được. Đúng rồi, sao lại có triệt tiêu ở đây nhá? Không bị em nữa, nó không bị phai, nó không mòn, không bị gì đó luôn. Nó chắc Đi hả? Vẫn chưa đi tàu Đình Âm bởi vì là đi taxi quá tiền. Đi taxi quá tiền đúng không? Đi tàu Đình Âm hơi mất thời gian hơn một tí. đúng rồi, 3 cây nữa. Nó mất đến 30 phút. Hơn 30 phút để đi tàu Đình Âm. Cho nên là thôi đi taxi luôn. Taxi thì có 11 tệ. Em đi được ngầm em sẽ mất khoảng 6 tệ 2 đứa. 6 tệ 2 đứa, còn đi taxi thì 11 tệ. 11 tệ thì là Em tắt thêm 5 tệ. Nhưng tiết kiệm được 20 phút. công nhận. Taxi chắc chỉ 7 phút đến nơi. Gần là 3 cây thôi mà. Xinh quá ta. Bye bye. 帅哥，弟弟，漂亮漂亮。 Con hụt bé tí nhỉ? Cô bé nhỉ? Thơm mà, thơm mùi. Thơm Hoa. mùi, không phải, để thơm mùi dưa lưỡi. I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help it. Dấu trắng đây là 60 tệ. Ở đây nhá. Thử nhá. Đào 30 tệ. Việt Nam luôn, đi Việt Nam luôn. Thanh Long Việt Nam à? Đào Việt Nam. Thanh Long Việt Nam. 30 tệ. Together, if I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I put your favorite song? Mì bò, kiều. Thì mình gói bò. Bé tí, chứ bò bé. Nó cũng có cái vị của tối hôm qua. Kẻ nó đỏ. Cũng bình thường thôi, Thượng Hải kinh kinh thôi.
Chào các bạn. 10 năm nay mình được mua một đôi giày các bạn. Biếu nhỉ. Biếu thật đấy, đi đường này nè. Anh đi có đôi giày mới. Bắt vừa quay video. Wow. Cảm ơn cuộc đời vì đã cho tôi được ăn với vợ tôi bữa ăn ngon. Đó là Bánh lẩu món lẩu cái gì không biết tên. lẩu tên gì nhỉ? Rất là đông nhưng mà rất là đông. Không to là chỉ Trung Quốc thôi. Giờ 17 bàn mới được 3 bàn. Chờ 17 bàn chứ mà mình chờ 17 bàn thôi đến bàn mình. Xin mời các bạn. Đó, mình trước đây này. Đấy. Đây là quà sinh nhật đúng không? Quà sinh nhật đó. Tôi thích quà khác hay tặng quà khác. Nhiều quà cũng được. Vicky C. Tới 10 năm nữa. Vẫn là sẽ là có quà sinh nhật nhiều. Mừng thương thọ. Cho cụ đi gì? Không biết là đông như nào. Siêu đông xung quanh. Các mặt gần đường đấy. Ok. Ok. Đây một tòa nhà gạch. Vâng đấy, có nhà lịch sử gì đấy. Tòa nhà được lát gạch. Rất nhiều khách du lịch luôn. Ê, mình đi ngược xe ô tô hay là vui à? Mua quà cho Nam luôn. Mình sẽ mua rất
rất là nhiều quà cho anh luôn. Rất ngon đúng không? Đúng. Sau khi đợi 50 phút, mình muốn nhắc lại với các bạn một điều như vậy.